Hello cho mọi người đến channel của mình là Lipstick và hôm nay chúng ta sẽ nói về lịch sử của Rick Owens. Thì series lịch sử của Rick Owens này sẽ được chia làm hai phần. Phần đầu tiên thì mình sẽ nói về tuổi thơ, học hành, nói chung là AGVM của Rick Owens trước khi ông trở thành một designer. Và phần thứ hai thì mình sẽ nói về Rick Owens sau khi trở thành một designer cho đến hiện giờ khi ông là một designer khá nổi tiếng. Và chắc là những bạn trẻ nào mà quan tâm đến AVANT GARDE hay là Doorway thì đều phải biết đến ông Rick Owens. Rick Owens tên đầy đủ là Richard Saturnino Owens, được sinh vào năm 1961 ở Porterville, California. Mẹ ông là Connie Owens, là một người Mexico, đồng thời là người giáo viên. Còn bố ông John Owens là một nhân viên xã hội. Thì bố của Rick Owens khá là tôn trọng các giá trị truyền thống, như là từ nhỏ đến lớn thì Rick Owens đã được nuôi dạy một cách rất là truyền thống và ít ra cũng là rất nghiêm khắc. Thì vào thời đi học, Rick Owens là một trẻ misfit, có nghĩa là một đứa trẻ khó hòa nhập với xã hội. Ông học ở một trường Catholic, ông ở trường Công giáo, và ông là một người khá là nhạy cảm ấy, nên có lẽ vì thế mà ông bị mọi người xa lánh, bắt nạt. Nên là vào năm 2015, có một cuộc phỏng vấn thì ông đã từng nói là ông muốn gần như là tái hiện lại vụ Columbine năm 99. Nếu bạn không biết Columbine là gì thì đó là một vụ school shooting xảy ra vào năm 1999. Lúc đó thì là có hai thanh niên quyết định là bắn trường, và nếu mình nhớ không nhầm là tầm 14 hoặc 15 người chết và hơn 30 hoặc 40 người bị thương. Thì như mình đã nói bên trên, bố ông là một người rất là ưa giá trị văn hóa truyền thống, nghĩa là ông được nuôi dạy một cách rất là nghiêm khắc. Nên là suốt 16 năm cuộc đời của ông thì trong gia đình Owens không có TV nào cả, nên thay vì thế ông phải tìm niềm vui bằng cách thì ông thường có nghe nhạc cổ điển của Wagner, Mahler, hoặc là những band như Led Zeppelin, Alex Cooper, Kiss, Winnie Pooh, và ông có thích tranh của Mark Rothko, Joe Boys. Thì những con người nêu trên đều có ảnh hưởng lớn đối với tư duy sáng tạo của Rick Owens. Ở tuổi 15, Rick Owens được biết tới những designer như là Manfred Butler, Tom Montana, đồng thời với sự ảnh hưởng trong thời gian biểu diễn của Kiss, Rick Jones và LaBelle. Trong đời sống cá nhân, Rick Owens từng có hứng thú với việc tập gym, sử dụng steroid, tiệc tùng, nhưng sau đó ông bỏ bởi vì ông cảm thấy con người, ý mình là con người với cả tinh thần và cả thể chất dần dần nó chết dần đi, nên là ông quyết định ông không tiệc tùng nữa. Bởi vì thậm chí là có những lúc mà ông uống cả đêm đến mức mà ông sáng hôm sau ông dậy ông không biết mình để xe ở đâu, thậm chí là tối hôm qua mình còn ở đâu nữa. Nên là ông bỏ. Ông còn có quan tâm về các vấn đề giới tính, thậm chí là ông có tham gia các hoạt động ở gay bars. Và một trong những thứ mà ông gọi là thích thú nhất chắc là transsexuality, và điều đó thể hiện rõ qua các cái collection của ông, khi mà các khái niệm về nam tính nó dần dần được loại bỏ và các khái niệm về nữ tính dần dần được loại bỏ trong các món thời trang của ông, và đặc biệt trong cách trang điểm của các models trong shows của ông. Và sau khi tốt nghiệp cấp 3, ông quyết định lên LA học mỹ thuật ở một trường gọi là Otis. Nhưng mà đây là một trường đại học khá là đỏ, nhưng Rick Owens không có đủ điều kiện để tiếp tục học trường này, và đồng thời ông cũng cảm thấy là mình không có một cái tương lai nhất định, ít ra mà không có một cái tương lai tốt trong ngành hội họa. Nên là ông bỏ học trường này, ông chuyển sang một trường cao đẳng gọi là LATC, nghĩa là Los Angeles Transfer Tech College, mình không rõ. Và ông theo học ngành pattern making, có nghĩa là thiết kế mẫu dập. Thì thiết kế mẫu dập là một ngành khá là liên quan đến thiết kế thời trang, bởi vì là để sản xuất hàng loạt những cái món đồ thì bạn phải có một cái mẫu dập. Có nghĩa là giả sử mình phải làm một cái áo này, 1.000 cái áo này chẳng hạn, thì bạn phải làm theo một cái khuôn nào đó, chứ không phải là bạn làm 1.000 cái áo cái nào cũng khác nhau, bởi là chắc là có cái nó sẽ bị rộng quá, có cái nó sẽ bị hẹp quá, ABCD. Đủ lại vấn đề là bạn phải thiết kế một cái khuôn trước đã, sau rồi bạn cắt theo khuôn đấy và khâu lại thành một cái áo hoàn chỉnh. Thì sau 2 năm học ở LATC, ông tốt nghiệp và suốt 4 năm đầu ông đi làm, ông làm cho những designers gọi là nhái lại các design như kiểu của Versace, ABCD. Thì vào năm 1988, Rick Owens trở thành người làm mẫu dập cho một người phụ nữ mang tên Michelle Lamy. Đây là một người phụ nữ muốn làm một hãng quần áo thể thao. Thì đây là một người phụ nữ khá là quan trọng đối với cuộc sống sự nghiệp của Rick Owens. Thì tại sao bà quan trọng thì các bạn có thể biết được đó ở phần sau. Và bây giờ mình sẽ kết thúc video. Cảm ơn các bạn đã xem channel của mình. Bây giờ mình sẽ kết thúc video. Thì để support channel của mình, bạn có thể xuống dưới like, subscribe, bấm chuông và share cái video này. Và đồng thời follow Insta của mình @lipstick, và có thể xem page của mình ở AGVM trên Facebook và trên Insta. Và mình sẽ kết thúc tại đây. Bye bye.